Triệu Lệ Dĩnh không hề bị si mê, sau khi nhìn thấu bộ mặt giả tạo của Vương Nghệ Bách, cô quyết định đặt cược cả cuộc đời mình vào nhan sắc. Triệu Lệ Dĩnh không còn là cô gái ngây thơ, trong sáng, người chứng tỏ giá trị bản thân qua tình yêu, từ những vai phụ, cô đã trở thành một nữ diễn viên hàng đầu và cô hiểu tầm quan trọng của việc cân nhắc lợi hại. Sự hợp tác của cô với Vương Diệp Bồ Đào Nha chỉ đơn thuần là một sự trao đổi nguồn lực thông thường trong ngành giải trí, với đầu óc tỉnh táo như vậy. Tại sao cô lại đánh đổi cuộc sống được lên kế hoạch cẩn thận của mình vì một ngôi sao trẻ đang lên? Vẻ đẹp tự thân mới là lựa chọn đáng giá nhất đối với cô. Hôm đó tôi tình cờ đọc được một bình luận nói rằng Triệu Lệ Dĩnh chắc chắn thích Vương Nghệ Nhân. Bình luận đó khẳng định chắc chắn như thể cô ấy đã tận mắt chứng kiến. Bình luận nói rằng Vương Nghệ Nhân không chỉ có khả năng kiếm tiền mà còn rất trẻ. Ai mà không bị thu hút bởi một người đàn ông như vậy? Cứ như thể nếu bạn nhìn kỹ hơn một chút, bạn có thể thấy một bộ phim tình cảm ngọt ngào về một người phụ nữ lớn tuổi hơn một người đàn ông sắp sửa diễn ra. Ngay lập tức, những người bên dưới cũng hùa theo, nói những câu như người đàn ông và người phụ nữ này là một cặp hoàn hảo, tình yêu nảy nở trên phim trường, và càng làm việc cùng nhau, càng dễ nảy sinh tình cảm. Những lời nói cứ tuôn ra liên tiếp như thể họ đang viết kịch bản cho một bộ phim truyền hình thần tượng hư cấu, chứ không phải đang nói về hai người trưởng thành đang tính toán cho nửa sau cuộc đời mình. Tuy nhiên, nhiều người, như thể đột nhiên tỉnh giấc khỏi giấc mơ, đã để lại bình luận kiểu như sao tôi không thể tin được, phá tan mọi ảo mộng trên màn hình. Khoảnh khắc những lời đó được thốt ra, ngành công nghiệp giải trí phía bên kia màn hình đã biến từ một cảnh tình yêu mộng mơ qua lăng kính thẩm mỹ trở lại thành một chiến trường thực sự của danh vọng và tiền tài. Mặc dù Vương Nhất Bác còn trẻ, sở hữu nguồn lực dồi dào và nổi tiếng, những yếu tố đã đưa anh lên đỉnh cao trong những năm gần đây, nhưng nhiều người biết rằng nếu anh thực sự thể hiện sự quan tâm đến Triệu Lệ Dĩnh, cô ấy rất có thể sẽ không đồng ý, đừng nói đến việc công khai ngay lập tức, cô ấy thậm chí có lẽ cũng sẽ không tán tỉnh anh. Thứ nhất, không phải là không có cơ hội, trong thời gian quảng bá phim, đã có nhiều sự hợp tác và chủ đề bàn luận khác nhau. Nếu thực sự có sự quan tâm nào đó, thì những thiếu sót đã được nhận ra từ lâu, nhưng không hề có. Thứ hai, tình trạng hiện tại của Triệu Lệ Dĩnh rất rõ ràng. Cô ấy dường như đang hướng cuộc sống của mình theo hướng sống đẹp một cách độc lập hơn là đầu tư vào một mối quan hệ rủi ro cao. Xét cho cùng, trong ngành này, cô ấy hiểu rõ hơn ai hết ai là người chân thành và ai đang lợi dụng đối thủ để thu hút khách hàng. Sự hiểu biết sâu sắc này là kết quả của hơn một thập kỷ làm việc chăm chỉ và kiên trì. Nhiều người dễ dàng quên rằng khi mới ra mắt, cô ấy không phải là ngôi sao như bây giờ. Khi đó, cô ấy chỉ là một diễn viên phụ nhỏ trong nhiều bộ phim truyền hình, đóng vai người hầu gái trong phim Giả Tưởng và một cô bé giúp việc trong phim cổ trang. Cô ấy thậm chí còn không nhớ tên các nhân vật và chỉ có thể dựa vào vài giây giao tiếp bằng mắt trước ống kính để thu hút sự chú ý. Sau khi một số bộ phim truyền hình trở nên ăn khách, cô dần dần khẳng định vị thế nữ chính, chuyển sang đóng các bộ phim hiện đại và các dự án lớn, sự nghiệp thăng tiến từng bước. Tuy nhiên, đời sống tình cảm của cô lại không mấy suôn sẻ. Mặc dù nhiều người vẫn coi cô là hình mẫu, ngây thơ và ngọt ngào, nhưng cô đã trải qua hôn nhân thực tế và nếm trải cả hai hương vị của hôn nhân và ly hôn. Khi cô ấy tuyên bố kết hôn, nhiều người nghĩ đó là khởi đầu của một câu chuyện cổ tích, một thành công kép cả trong sự nghiệp và gia đình. Ai ngờ rằng kết thúc lại đến nhanh chóng và dứt khoát như vậy. Vào ngày chính thức tuyên bố ly hôn, cô ấy viết rất ít chữ, nhưng thái độ của cô ấy lại kiên quyết đến mức gần như bình tĩnh. Cô ấy đã thu gọn điều lẽ ra có thể là một cơn bão cảm xúc dữ dội thành một vài tuyên bố điềm tĩnh. Kể từ thời điểm đó, cô ấy đã gửi một tín hiệu đến thế giới bên ngoài rằng cô ấy là người sẽ dừng lại và bắt đầu lại từ đầu, và rằng cô ấy sẽ không tiếp tục đánh cược thời gian của mình vào một mối quan hệ không thể duy trì được nữa. Nhìn lại quá khứ, hầu hết mọi bước ngoặt quan trọng trong sự nghiệp của bà đều là kết quả của việc tính toán chi phí trước, rồi mới hành động. Khi đang ở đỉnh cao sự nghiệp trong thể loại phim cổ trang, bà không bám trụ vào con đường đó. Thay vào đó, bà bắt đầu đảm nhận những vai diễn thực tế và phức tạp hơn, thậm chí sẵn sàng chấp nhận rủi ro về dư luận trái chiều. Cách tiếp cận này có vẻ táo bạo nhưng thực chất đó là một quyết định hợp lý sau khi cân nhắc kỹ lưỡng. Giờ đây, nếu chúng ta quay lại với Vương Diệp Bồ Đào Nha, ta sẽ thấy rằng hai người họ không phải là một cặp đôi ngọt ngào mà người ngoài thường tưởng tượng trong mối quan hệ phụ nữ lớn tuổi đàn ông trẻ tuổi. Một người là nữ diễn viên dày dạn kinh nghiệm đã trải qua thăng trầm trong tình yêu và hiểu rõ những cái giá phải trả của hôn nhân, trong khi người kia là nam nghệ sĩ trẻ, hàng đầu, hiện đang rất nổi tiếng và có nhiều cơ hội đến với mình. Theo quy định của ngành, họ không phải là cặp đôi định mệnh mà là hai con đường giao nhau do công việc của họ, nhưng điểm đến lại hoàn toàn khác nhau. Đối với Vương Diệp Ba, việc hợp tác với Triệu Lệ Dĩnh là cơ hội để anh thể hiện khả năng diễn xuất và củng cố vị thế của mình trong lòng khán giả. Đây là một kế hoạch được đội ngũ của anh tính toán kỹ lưỡng khi lên dự án. Anh đã dồn hết cảm xúc vào vai diễn đồng thời vun đắp con đường phát triển sự nghiệp riêng ngoài phim ảnh, bao gồm tuổi tác, độ nổi tiếng và giá trị thương mại.
Tất cả những điều này đều là những chỉ số hữu hình được phản ánh rõ ràng trong báo cáo tài chính. Đối với Triệu Lệ Dĩnh, sự hợp tác này giống như một sự định hình lại vai diễn và bản thân. Cô ấy đã chọn một vai diễn giúp tôn vinh danh tiếng của mình, đồng thời cũng tạo thêm chủ đề về bạn diễn. Còn về mối quan hệ ngoài đời thực, cô ấy luôn có một ranh giới vô hình. Trên màn ảnh, dù có thể hiện tình cảm đến đâu, đó cũng phải là một màn trình diễn chuyên nghiệp. Ngoài đời, ngay khi kết thúc công việc, cô ấy sẽ trở lại là Triệu Lệ Dĩnh, người luôn chú trọng đến nguồn lực và thận trọng trong tình cảm. Từ góc nhìn của quy luật sinh tồn trong đấu trường danh vọng và tiền tài, sự hợp tác này mà nhiều người cho là mơ hồ, về bản chất chỉ là sự cộng tác cùng có lợi. Cả hai nhóm đều nhận thức rõ rằng bằng cách hợp tác họ đang hoàn thiện tổng thể dự án và thúc đẩy chủ đề, thảo luận và phí quảng cáo. Những sự hợp tác như vậy không phải là hiếm trong ngành giải trí, cũng giống như việc hợp tác xây dựng thương hiệu dự án trong giới đầu tư. Lợi ích ngắn hạn thì rõ ràng, nhưng sự gắn kết lâu dài đòi hỏi sự thận trọng hơn, bởi vì một khi sự mơ hồ về mặt cảm xúc lấn át ranh giới chuyên môn rõ ràng, rất dễ rơi vào vũng lầy, ai kéo ai xuống. Kinh nghiệm của Triệu Lệ Dĩnh đủ để khiến cô ấy cảnh giác với điều này. Hơn nữa, với tuổi tác và kinh nghiệm của mình, cô ấy không còn chỉ dựa vào sự yêu thích để đánh giá một mối quan hệ. Cô ấy nhận thức rõ rằng một mối quan hệ không chỉ mang đến những lời ngọt ngào mà còn cả một loạt thực tế, dư luận, gia đình, địa vị nghề nghiệp, vấn đề tài chính và thậm chí cả cách câu chuyện sẽ được kể lại trong vài năm tới. Điều cô ấy cần cân nhắc là liệu mình còn đủ năng lượng để chấp nhận những rủi ro khó lường đó vì một người đàn ông trẻ hơn mình và vẫn đang nỗ lực để thành công hay không. Ngay cả khi Vương Diệc có nảy sinh tình cảm với cô ấy vào một ngày nào đó, cô ấy cũng có thể không muốn biến những cảm xúc đó thành một mối quan hệ lãng mạn chính thức. Trong mắt cô ấy, những cảm xúc như vậy tốt hơn hết nên được giữ ở một khoảng cách an toàn của sự hợp tác dễ chịu và sự tôn trọng lẫn nhau. Một khi khoảng cách đó bị vượt qua, nó sẽ trở thành một dạng món nợ tình cảm khác mà cô ấy đã trả một lần trong đời và sẽ không dễ dàng ký vào một văn bản thứ hai. Công chúng thường dùng các nhân vật trong vở kịch để bình luận về cuộc sống của các diễn viên. Có người nói cô ấy giống như những nữ anh hùng nhỏ bé yêu đương vô điều kiện, trong khi người khác lại nói anh ấy giống như một nam chính lạnh lùng nhưng trìu mến. Vì vậy, khi hai người đứng cạnh nhau, thế giới bên ngoài tự động áp đặt lên họ cái mác, một cặp trời sinh, bỏ qua thực tế rằng trên thực tế, họ giống như hai nghệ sĩ chuyên nghiệp điềm tĩnh, mỗi người có mục tiêu riêng và đang đạt được điều mình cần trên một sân khấu kỳ lạ và tuyệt vời. Nhìn vào những lựa chọn của cô ấy trong vài năm qua, người ta có thể thấy rõ hơn con đường mà cô ấy đã chọn. Trong các tác phẩm của mình, cô ấy bắt đầu chuyển hướng rõ ràng hơn sang những vai diễn trưởng thành, không còn hài lòng với hình tượng cô gái trẻ trung nữa mà dần dần chuyển mình từ một đối tượng để người hâm mộ tiêu thụ thành một nghệ sĩ kỳ cựu trong ngành mà tác phẩm tự nói lên tất cả. Cô ấy ít xuất hiện trên mạng xã hội hơn và các hợp đồng quảng cáo của cô ấy ổn định hơn và tập trung vào các thương hiệu lớn. Hình tượng của cô ấy không còn cực đoan nữa, mà cố tình hướng đến sự kín đáo, tập trung và độc lập. Sự thay đổi này là một sự tự điều chỉnh mà cô ấy đã thực hiện sau khi trải qua những thăng trầm trong hôn nhân và sự nghiệp. Đó cũng là một chiến lược sinh tồn mà cô ấy đã đúc kết sau nhiều năm vật lộn trong ngành này. Trước một chiến lược như vậy, những từ ngữ thích một chàng trai trẻ nghe có vẻ phù phiếm và ngây thơ. Thay vì tìm kiếm một người đàn ông, đặc biệt là một chàng trai trẻ đang trên đà thành công và cần chứng tỏ bản thân, cô ấy quan tâm hơn đến vị thế hiện tại của mình. Vị thế này bao gồm thành công trong sự nghiệp, tự do tài chính và sự an toàn về mặt tâm lý. Việc sở hữu vẻ đẹp tự nhiên là lựa chọn phù hợp và tiết kiệm chi phí nhất đối với cô ấy hiện nay. Nhìn lại câu nói, Triệu Lệ Dĩnh không bị ám ảnh bởi tình yêu, nghe có vẻ như một lời than phiền nhẹ nhàng, nhưng thực chất nó tóm gọn những lựa chọn của cô ấy trong suốt những năm qua. Trong khi nhiều người vẫn còn chìm đắm trong ảo tưởng, tình yêu là trên hết, cô ấy đã chứng minh cho thế giới thấy qua hành động của mình rằng các mối quan hệ có thể kết thúc, sự nghiệp có thể tiếp tục và cuộc sống có thể bắt đầu lại. Cô ấy sẽ không tự giam mình trong một mối quan hệ không phù hợp và chờ đợi sự chuộc lỗi. Do đó, khi ai đó nghiêm túc nói, cô ấy chắc chắn thích anh ấy, bề ngoài họ đang nói về một mối quan hệ có thể không rõ ràng, nhưng ở mức độ sâu hơn, họ thực chất đang ép một người phụ nữ từng trải và tỉnh táo vào khuôn mẫu, bị mù quáng vì tình yêu. Kiểu hiểu sai này mới chính là sự bất công thực sự đối với cô ấy. Phía bên kia màn hình, phần bình luận vẫn rất sôi nổi. Một số người vẫn tiếp tục mơ mộng về mối quan hệ chị em, một số khác lại thầm tưởng tượng về việc diễn xuất một mối quan hệ thực sự khi xem phim, và một số thì kiên quyết lắc đầu, nói rằng đó chỉ là định mệnh trong kịch bản, chỉ là một vở kịch, và mỗi người nên đi theo con đường riêng của mình khi bộ phim kết thúc. Trong khi đó, cô ấy có thể chỉ đơn giản là hoàn thành công việc một cách lặng lẽ, tẩy trang, thay quần áo thoải mái và để công việc trong ngày kết thúc một cách êm đềm. Những lời đồn đoán về người cô ấy thích trên màn hình điện thoại không thể thay đổi những lựa chọn mà cô ấy đã đưa ra, cũng không thể làm lung lay kế hoạch cuộc đời mà cô ấy đang vững bước tiến tới. Khi đèn tắt,
Cặp đôi trên màn ảnh từng làm say mê vô số khán giả trong bộ phim như bị đóng băng trong thời gian, trong đời thực. Cả hai tiếp tục con đường riêng, một người tiếp tục phấn đấu để đạt được giá trị thương mại cao hơn, trong khi người kia, sau khi trải qua nhiều sóng gió, càng vững vàng hơn trong việc giữ vững lập trường và suy nghĩ thấu đáo của mình. Khi ai đó nhắc đến cốt truyện lãng mạn được khán giả gượng ép này, họ có lẽ chỉ nhớ đến sự hào hứng lúc bấy giờ và những cảnh quay dịu dàng được biên tập trên màn ảnh, nhưng sẽ khó có ai tin rằng Triệu Lệ Dĩnh lại dành dù chỉ một nửa tâm sức cho tình yêu của một người đàn ông trẻ hơn mình. Suy cho cùng, cô ấy không còn cần phải chứng minh mình đang sống tốt bằng ai đang ở bên cạnh mình nữa, cô ấy chỉ cần đứng đó một mình, lặng lẽ và xinh đẹp. Đó là một lựa chọn mà nhiều người không dám và không thể học được.